Thể hiện hỏi. Bắt ổn. Tôi sẽ thể hiện với bạn một chuyện hỏi. Cứ hỏi thoải mái đi, ngài muốn làm gì cũng được. Nếu mẹ và người yêu rớt xuống nước có cá mập, bạn sẽ cứu ai? Tất nhiên là cứu mẹ tôi rồi, gia đình sợ bị chết mà. Rất tiếc bạn lại làm một việc xấu là không cứu người yêu của bạn. Mau xuống địa ngục đi. What? Địa ngục có thần chết hại sao? Đúng rồi đấy. Câu chuyện hết cứu. Bắt ổn. Bài hát bậy bạ. Thôi, ngồi trật tự tôi hát tặng một bài này. Trái đất này là của bố thầy, quả bóng anh